Trong thời gian giãn cách xã hội vừa qua, vì thế các bạn không đến được phòng tập nên rất nhiều bạn nhắn tin cho tôi hỏi: thầy ơi, em muốn tập yoga nhưng chưa biết bắt nguồn từ đâu và cách tập như thế nào, hít thở ra sao, và thầy có thể hướng dẫn bài tập yoga cho người mới bắt đầu được không ạ? Xin chào các bạn, mình là Asi, Master Yoga quốc tế, cũng là một chuyên gia về yoga trị liệu. Mình có kinh nghiệm gần 10 năm trong lĩnh vực giảng dạy yoga và đào tạo yoga, cũng như trong làm yoga trị liệu. Mình sẽ làm một video này trả lời cho những học viên muốn tập yoga nhưng chưa biết bắt nguồn từ đâu và tập như thế nào. Bài tập yoga dành cho người mới bắt đầu tập yoga. Điều quan trọng nhất là chúng ta phải chuẩn bị cho mình những cái gì, bắt đầu như thế nào. Đầu tiên là chúng ta chuẩn bị cho mình trang phục, quần áo làm sao cho nó chuyên nghiệp, co giãn, bó sát, thoát mồ hôi tốt để chúng ta thoải mái trước nhất trong quá trình luyện tập. Môn nào cũng thế thôi, chúng ta phải chọn cho mình những cái trang bị chuyên nghiệp. Ví dụ như đi bơi thì chúng ta phải mặc quần áo bơi, tập gym thì chúng ta mặc quần áo tập gym. Nhưng tập yoga là khác ở chỗ cái là yoga các khớp chúng ta mở rất là rộng và có những tư thế đảo ngược, vì thế chúng ta phải cần quần áo bó sát. Vì thế là cần phải quần áo chúng ta mặc nó phải chuyên nghiệp một chút để chúng ta tự tin hơn trong quá trình luyện tập. Thứ hai nữa là chúng ta chuẩn bị cho mình cái thảm tập thì chúng ta chọn tùy theo khả năng kinh tế của mỗi người mà chúng ta chọn. Thảm thì có thảm 200-300 nghìn, 500 nghìn cũng có, 900 1 triệu cũng có, và đặc biệt là thảm Liforme hoặc thảm Render. Có những thảm, hai hãng thảm đó là tầm khoảng 2,5 triệu, 3 triệu, 4 triệu, 5 triệu cũng có thảm. Vì thế tùy theo khả năng kinh tế để chúng ta chọn cho mình một cái thảm để chúng ta chuẩn bị luyện tập. Còn đồ dùng nữa thì chúng ta lên sắm cho mình có những sợi dây, đúng không? Dây để chúng ta khởi động khớp vai của mình, để cho khớp vai chúng ta linh hoạt hơn. Đa số chúng ta mà không tập yoga hoặc là chơi thể thao thì vai chúng ta sẽ cứng. Vì thế chúng ta phải dùng dây để chúng ta khởi động vai để cho nó hiệu quả hơn. Hay nữa chúng ta chọn cho mình mua này tầm khoảng 4 viên đến 6 viên block là cái gạch dành yoga. Cái gạch này làm gì? Để chúng ta có thể là chúng ta được hỗ trợ trong quá trình luyện tập hiệu quả hơn. Những cái đồ dụng cụ này thì tôi sẽ có một video riêng để hướng dẫn chúng ta dụng cụ. Nếu chúng ta có điều kiện nữa, chúng ta mua thêm một cái vòng để chúng ta lăn lưng để có thể trong quá trình luyện tập chúng ta mỏi lưng, chúng ta có thể dùng cái vòng là lăn lưng để massage lưng của mình. Và tiếp theo đó là nếu chúng ta cũng có điều kiện kinh tế nữa thì chúng ta nên mua thêm một cái ghế trồng chuối. Tuy nhiên không có ghế trồng chuối cũng không sao hết, thì chúng ta cũng cứ tập dần dần. Sau đó chúng ta sẽ tập trồng chuối, có thể dùng gạch cũng được. Tôi cũng sẽ dùng một video nữa khác để hướng dẫn chúng ta là dựng chuối bằng gạch hoặc là dựng chuối bằng cái ghế mà không cần ghế hoặc là không cần gạch. Đó là những cái dụng cụ chúng ta cần phải chuẩn bị. Và khi mà chúng ta đứng ở trên thảm rồi thì chúng ta ngồi, thì chúng ta nhớ là ngồi giữa thảm. Kể cả ngồi thẳng này, đúng không ạ? Thì ngồi quay mặt về phía này, cũng đa số phòng tập thì ta ngồi quay hướng về phía này để xoay thẳng dọc. Chú ý là chúng ta ngồi lưng thẳng lên. Đó, ngồi lưng thẳng của mình, ngồi ở tư thế thoải mái nhất. Mà khi đứng thì chúng ta đứng lên đầu thảm. Khi đứng thì đứng trên đầu thảm này của mình. Đấy. Khi đứng thì chúng ta đứng lên đầu thảm. Khi đứng thì chúng ta đứng lên đầu thảm nhé. Và tiếp theo đó là khi chúng ta mà đã có đầy đủ dụng cụ rồi thì chúng ta bắt đầu cách tập như thế nào để cho hiệu quả nhất, đúng không ạ? Thì đầu tiên chúng ta phải tuân thủ một bài tập yoga, chúng ta phải tuân thủ 5 bước. Bước thứ nhất đó là chúng ta phải đến sớm đúng giờ, hoặc là chúng ta tập cũng làm sao phải có thời gian, ví dụ như là 3-5 phút để chúng ta gọi là cái bước sơ thiền, cái tĩnh tâm. Cái bước này rất là quan trọng. Cái bước này để giúp chúng ta loại bỏ những tạp niệm, loại bỏ những cái suy nghĩ tiêu cực, hoặc là những công việc mình làm xong rồi mình đang vui, hoặc là những công việc chưa xong mình, hoặc là những cái suy nghĩ vui hay buồn chúng ta đặt ra ngoài phòng tập, hoặc là để gạt sang một bên để chúng ta chuẩn bị tinh thần luyện tập cho nó hiệu quả nhất. Và đặc biệt nữa đó là trong lúc này thì chúng ta phải lên điện thoại chế độ rung, hoặc là tuyệt đối chúng ta không nghe điện thoại trong quá trình luyện tập để chúng ta đạt hiệu quả cao. Đó. Và tiếp theo đó là khi mà chúng ta
bước thứ hai, ngoài việc phần sơ thiền rồi thì chúng ta bước phần khởi động. Và phần khởi động rất là quan trọng. Cái phần khởi động này giúp chúng ta là có luyện tập an toàn hay không, có hiệu quả hay không, thì do cái bước khởi động này chúng ta phải khởi động kỹ. Ví dụ như là khởi động tay vai này, khởi động cổ vai gáy và khởi động 6 chiều cuộc sống, ví dụ như vậy. Thì mà chắc chắn các bài tập nào các giáo viên hướng dẫn chúng ta cũng có những cái phần khởi động, đúng không ạ? Sau tiếp đến cái phần thứ ba là phần chuyên đề. Khi khởi động xong rồi thì chúng ta sẽ đi theo chuyên đề. Ví dụ như là chúng ta mà bài tập yoga dành cho người mới bắt đầu, bài tập yoga cho người mới bắt đầu yoga, luyện tập yoga, bài tập cho người mới tập yoga, thì chúng ta sẽ ví dụ như là có những tư thế cơ bản. Trong nội dung đó thì có tư thế cơ bản, thậm chí là có bài chào mặt trời chẳng hạn. Và tiếp theo đến ví dụ như là các bạn tập tốt rồi, các bạn tập lâu năm, hoặc là có những cái chuyên đề, ví dụ chuyên đề Big Bend, hoặc chuyên đề hip, chuyên đề vặn xoắn, thăng bằng tay hoặc thăng bằng chân. Đó là các chuyên đề, đi vào các chuyên đề. Sau các chuyên đề đó là cái phần thứ tư là cái phần hạ nhiệt. Hạ nhiệt ở đây là gì? Hạ nhiệt là lúc này chúng ta làm giảm cái nhịp độ luyện tập của bài tập của mình đi. Chúng ta chọn để chúng ta hạ dần thân nhiệt xuống, hạ dần cái hơi thở của mình, hoặc là tuận những tư thế nó nhẹ dần đi để chúng ta chuẩn bị cho tư thế xác chết. Và thứ 5 đó là tư thế xác chết và nghỉ ngơi. Tư thế này rất là quan trọng, bởi vì tư thế xác chết và nghỉ ngơi ở đây là tư thế này là lúc mà chúng ta nghỉ ngơi, cơ bắp vừa rồi vận động không, bây giờ lúc lại nó được nghỉ ngơi phục hồi. Và trong quá trình luyện tập hoặc là trong quá trình mình làm việc hàng ngày đấy, lúc này cũng lúc là để chúng ta phục hồi những năng lượng chúng ta bị tiêu hao, hoặc là những năng lượng mà chúng ta trong quá trình luyện tập chúng ta bị mệt mỏi, thì lúc này chúng ta nghỉ ngơi nó phục hồi rất là nhanh. Vì thế cứ tư thế thư giãn, nghỉ ngơi phục hồi này thì chúng ta phải thư giãn hết, phải biết thả lỏng hết, thả lỏng tâm trí, thả lỏng toàn bộ cơ thể mình ra, coi như là không nghĩ gì, cảm nhận cơ thể chúng ta lúc này nó được thoải mái nhất, thì lúc này cơ thể chúng ta phải được thu năng lượng, được phục hồi trong quá trình luyện tập. Đó là 5 bước trong quá trình luyện tập chúng ta gần như là phải tuân thủ thì chúng ta đạt hiệu quả cao nhất. Tuy nhiên có tuân thủ hay không thì có sao không sao. Tuy nhiên cái chuyện luyện tập ở đây thì chúng ta có thể là nếu mà mình không đến lớp hoặc là mình không theo một lớp nào đó thì chúng ta cũng có ví dụ như là em bảo là chúng em có thời gian khoảng 30 phút luyện tập thôi, vì có thể tuân thủ các bước như thế không. Tuy nhiên không sao cũng được, không sao cả. Tuy nhiên là muốn luyện tập hiệu quả thì chúng ta sẽ tăng dần đến đủ 1 tiếng và tuân thủ 5 bước như vậy thì sẽ đạt hiệu quả cao nhất trong quá trình luyện tập. Đó. Còn tiếp đến theo là khi mà tuân thủ 5 bước như thế rồi thì bây giờ lại làm sao để tập yoga là hiệu quả, thì sau đây tôi lại hướng dẫn chúng ta là cái hít thở, đúng không ạ? Trước khi luyện tập thì chúng ta phải biết cái hít thở như nào cho nó đúng nhất, đúng không ạ? Cái hít thở thì chúng ta là ví dụ như là chúng ta sẽ có những cách hít thở như sau. Ví dụ như là hít vào phình bụng ra, nó thở ra hóp bụng lại, hay nó hít thở sâu, hoặc là những tư thế tĩnh thì chúng ta dùng hơi thở sâu và dùng hít thở bằng cơ hoành. Để làm gì? Để lúc này chúng ta đưa oxy vào sâu nhiều nhất ở cơ thể của mình. Ví dụ hít thở cơ hoành là lúc này đáy phổi chúng ta là hoạt động 100% công suất của mình. Nếu chúng ta hít thở lồng ngực không, nếu hít thở lông thì chúng ta hoạt động 1/4 phổi của mình. Vì thế không đạt được hiệu quả cao nhất trong quá trình luyện tập. Rất có thể trong quá trình luyện tập nếu chúng ta không biết cách hít thở lông dẫn đến thiếu oxy, đến bị co cơ chuột rút. Đó là những cái vấn đề mà chúng ta một số người mới hay mắc phải, hoặc là hoa mắt chóng mặt. Và tiếp theo đấy là hít thở vào lồng ngực, đúng không ạ? Hít thở lồng ngực, khi nào mới hít thở vào lồng ngực, hít thở lồng ngực, đây là chúng ta hít thở để làm sao để thuận lợi cho nhất trong cách luyện tập. Ví dụ như hít thở hóp bụng suốt 2 lườn này chẳng hạn, đúng không ạ? Hít thở như này thì giúp chúng ta kéo giãn lườn dễ hơn, vì ví dụ này hơi thở chúng ta hít vào lưng ngực lên, giúp cái xu hướng lực kéo lên, kéo giãn cuộc sống chúng ta sẽ dễ dàng hơn. Ví dụ hóp bụng rút 2 lườn lên, để thẳng tay, hai tay áp sát vào tai, đó, thọ ra thì hạ tay xuống, thả lỏng ra, đó. Tuy nhiên khi mà chúng ta tĩnh rồi là trong quá trình luyện tập vậy thì chúng ta là lên khoảng 3 đến 5 nhịp, thậm chí 6-7 nhịp tùy. Nhưng mà nhịp cuối là nhịp giữ thì lúc này chúng ta nó lại là tư thế tĩnh rồi, thì cố gắng là hít thở sâu, để hít thở một cơ hoành nhé, hít vào phình bụng ra, thở ra hóp bụng lại, đó. Đó, hít thở như vậy. Đó là chúng ta hay nói rõ hơn nè. Tư thế tĩnh thì chúng ta hít bằng cơ hoành, hít thở sâu. Tư thế động thì chúng ta hít sâu lồng ngực để chúng ta dễ dàng trong quá trình mình di chuyển hơn. Đó.
Còn hít thở có không hít thở những cái đấy sai có sao không? Tuy nhiên không sao cả, nhưng hiệu quả nó không cao thôi. Còn đặc biệt đây là nhớ rõ hơn đó là những tư thế nào hít vào là thường là những thế đòi hỏi sức mạnh để kéo giãn này, tư thế sức mạnh. Thở ra là lúc này cơ thể chúng ta thả lỏng ra, là chúng ta không kiểm soát, thả lỏng hết ra. Đấy, càng thả lỏng càng sâu càng bao nhiêu càng tốt. Nhưng mà quan trọng nhất ở đây là trong luyện tập yoga đó là mình phải kiểm soát toàn bộ. Ví dụ như kiểm soát hơi thở mình, đúng muốn hít vào đâu, muốn hít vào phình bụng ra thì thở ra hóp bụng ra, chúng ta phải hít được, đúng không? Hít lưng ngực lên chúng ta cũng phải hít được để chúng ta kéo giãn là dễ dàng hơn, đúng không? Đó. Còn cái quan trọng nhất nữa tập yoga đó là sự cảm nhận của mỗi người. Còn đúng sai ở trong yoga thì rất là nó khó nói ở cái chuyện nó đúng sai cả. Mỗi người chúng ta, mỗi một huấn luyện viên có cách hướng dẫn riêng và mỗi huấn luyện viên có phong cách giảng dạy riêng. Vì thế đây là những cái gì theo phong cách của tôi thì tôi giới thiệu cho chúng ta, và kinh nghiệm của tôi bao nhiêu năm đã giúp học viên, rất nhiều những học viên tăng cường sức khỏe và phục hồi những vấn đề về liên quan đến sức khỏe rất là tuyệt vời. Nếu các bạn thấy video này của mình hay, hãy nhớ like, follow và nhấn hình quả chuông ở dưới video này ở kênh của mình để xem được những video tiếp theo của mình. Hẹn gặp bạn những video tiếp theo của mình. Bye bye.